Vụ học sinh lớp 1 bị phê bình vì đến trường sớm, xuất hiện clip nghi mẹ giàn cảnh cho con, đứng trước cổng trường để chụp ảnh. Theo dõi hình ảnh trong đoạn video clip cho thấy rằng, sau khi chở con vào trong trường khoảng 30 giây, thì người phụ nữ chở con ra ngoài cổng trường, rồi dựng xe máy, rồi dắt bé gái đến đứng trước cổng trường để chụp ảnh đăng lên mạng. Sau đó thì người phụ nữ cùng bé gái lên xe rời đi, trong khi các học sinh khác vẫn vào trường một cách bình thường. Tối ngày 25 tháng 5 thì trên mạng xã hội bất ngờ chia sẻ đoạn video clip do camera an ninh nhà dân ở đối diện trường tiểu học Quang Trung, phường Vạn Mỹ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, ghi lại hình ảnh toàn bộ sự việc được cho là liên quan đến vụ học sinh đi học sớm phải đứng ngoài cổng trường. Và theo dõi hình ảnh trong đoạn clip dài hơn 4 phút cho thấy, vào khoảng 13 giờ ngày 20 tháng 5 thì tại khu vực cổng trường tiểu học Quang Trung lúc này thì có rất nhiều học sinh đến trường và cả phụ huynh chở theo các em tấp lập qua lại ở nơi đây. Tuy nhiên thì đến phút thứ 2 của đoạn video clip cho thấy thời gian ở trên camera an ninh hiển thị là 13 giờ 06 thì xuất hiện hình ảnh một người phụ nữ mặc áo chống nắng màu tím, quần càm, đội mũi che chắn kín mít, chạy xe máy tay ga chở theo một em học sinh mặc đồng phục của trường tiểu học Quang Trung, đội mũ hồng, chạy vào bên trong cổng trường, sau đó quay trở ra ngay lập tức. Và khi vừa rời khỏi cổng trường thì người phụ nữ dựng xe máy, dắt bé gái đứng trước cổng trường rồi chụp ảnh. Sau đó thì người phụ nữ này cùng bé gái lên xe và quay đầu xe để đi vào khoảng 13 giờ 08 phút. Và trong khi đó thì có khá đông các em học sinh vẫn đi vào trong trường và không có bất kỳ học sinh nào phải đứng ở ngoài cổng trường giữa trưa nắng cả. Và ngay sau khi những hình ảnh trên được chia sẻ trên mạng xã hội, rất nhiều người nhanh chóng cho rằng người phụ nữ xuất hiện trong đoạn video clip rất có thể là chị MM, chính là mẹ của cháu MTT lớp 1A1. Bởi vì thời gian và hình ảnh hoàn toàn khớp với vụ việc của chị M khi tố cáo cô giáo và nhà trường đã khiến con đi học sớm phải đứng ngoài cổng trường. Và đoạn clip sau khi được chia sẻ cũng đã nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều. Và trong khi có một số người bày tỏ thắc mắc về sự trùng hợp ngẫu nhiên khi chiếc camera của hàng xóm lại hướng đúng sang cổng trường tiểu học, thì một số khác lại đặt nghi vấn tại sao sau hẳn 5 ngày xảy ra sự việc trên thì đoạn clip mới được công khai. Thật ra mình rất thắc mắc là vụ này rất hot và gây bức xúc mấy ngày này. Tại sao video ghi lại toàn bộ sự việc bây giờ mới được đăng tải lên? Và chưa kể nhà dân lắp camera an ninh nhưng không quay cổng nhà mình mà lại đi quay sang cổng trường tiểu học đối diện là sao? Và có mục đích gì khác hay không? Một số tài khoản trên mạng xã hội bày tỏ sự thắc mắc. Các bạn cho mình hỏi camera có chỉnh được giờ hay không? Phải chăng việc camera an ninh quay sang cổng trường là vô tình? Và việc ghi lại toàn bộ sự việc cũng chỉ là trùng hợp hay là ngẫu nhiên thôi sao? Cũng mong nhà trường lên tiếng để có câu trả lời thỏa đáng về vụ việc này. Một số bạn đọc khác chia sẻ. Rồi mình cũng tìm được đoạn video clip. Có một bạn tên là bạn Nguyễn Ngọc Diệu, bạn có đăng tải ngày hôm qua và cũng được khá nhiều các bạn trên cộng đồng mạng chia sẻ lại. Và ngay chúng ta cùng xem thử cái clip mà có ghi lại cảnh mà một camera an ninh ở đối diện trường tiểu học Quang Trung có ghi lại hình ảnh vào cái thời điểm ở đây. Các bạn có thể thấy rằng ở đây tích là ngày 20 tháng 5 năm 2020, được trích xuất từ ổ ghi của camera an ninh và được phát trên chiếc máy tính HP này. Chúng ta cùng xem lại cái đoạn video clip mà có thể nói rằng đang gây rất nhiều tranh cãi ở trên cộng đồng mạng về cái vụ việc mà người mẹ tố cáo là về việc ăn trưa, về cái việc mà cháu bé không được đi vào trong trường vì đi học sớm hơn thường lệ là 15 phút. Rồi chúng ta cùng xem lại cái đoạn video này. Góc này nó có giờ đấy các bạn. Đây là 13 giờ 04 này, anh em có thể từ từ. Góc dưới này có cái hiện thời gian anh em xem này. Đây, khung giờ đây là 24 giờ từ 0123 giờ sáng này. Và cái này khi nó play thì nó sẽ tích ở đây là 13 giờ 04 nhá. 13 giờ 04 đây. Đó, ngày 20 tháng 5. Trong hình ảnh đầu tiên thì các bạn có thể thấy rằng hình ảnh là
các bậc phụ huynh đưa cho con em mình đến trường tiểu học Quang Trung. Đây chứng nhận trường tiểu học Quang Trung. Có một bé gái thì đứng chờ ở đây, nhưng mà đây không phải là nhân vật chính của cái mà lùm xùm ở trên mạng. Mà lùm xùm trên mạng là một nhân vật khác. Như vậy bé áo vàng cũng đã đi vào lớp rồi. Đấy, có cả các cháu đạp xe đến trường này. Đây. Vào những ngày trước thì ở miền Bắc ở không khí rất là nóng gắt luôn. Đấy, các cháu vào ra rất tâm lập, cả tự đi bộ, đi xe đạp, mẹ đưa bố đón rất là nhiều. Đây có cả các cháu đi bộ đây. Lúc này là khoảng 1:05 rồi. Mọi người có thể nhìn thấy trên màn hình đây là 13:05 17 giây. Đó, đây chỗ này. Đó. Cái này theo kinh nghiệm của mình, người làm về kỹ thuật thì nói về chỉnh thời gian ở trên cái đầu ghi của này thì thực ra là chỉnh được, nhưng mà chúng ta khớp dữ liệu với thời tiết các thứ đây thì cái này ít khi là giả lắm. Đây chắc là video thật đấy, video thật. Rồi đây các cháu vẫn đang đi vào. Và như một số các báo ở trên mạng có phân tích thì cái thời điểm nhấn của video nó sẽ rơi vào 1 phút 2 phút. Đây còn khoảng mười mấy giây nữa thôi. Đây các cháu vẫn đi vào rất là đông. Đây nhân vật bắt đầu xuất hiện rồi. Đấy đến rồi, đến đây. Áo tím quần cam. Áo tím quần cam à? 13:06 phút. 13:06 phút. 13:06 phút. Đi vào rồi đấy. 13:06 phút. Thấy đi vào rồi mà. Áo tím quần cam. Một lượt xe vào rồi, lại một lượt xe ra. Đông quá. Công nhận là bố mẹ cũng khổ thật. Đưa đón con cái, kiếm tiền nuôi. Chưa đầy 30 giây sau, bác Mùi chào con cổng. Bác Mùi à? À đây, 30 giây sau quay xe rồi. Quay xe từ trong trường quay ra. Quay xe trong trường quay ra. Đây chính là bé gái ở trong lùm xùm vừa qua. Ngó nghiêng. Sau đó cho con đứng ở cổng trường và chuyển. Đúng rồi. Ngó nghiêng, quan sát. Rồi. Cầm điện thoại lên chụp. Phải bắt đầu chụp ảnh đấy. Đợi bé gái áo xanh này. Đúng vậy, đúng cái ảnh ở trên mạng rồi. Đúng cái những hình này. Cho điện thoại vào túi. Quay xe. Sau đó bác Mùi quay xe và cho con lên xe đi ra. Là lúc 13:07 phút. Đúng rồi, 13:07 phút, 47 giây đây. Đúng thế. Rồi, như vậy chúng ta vừa xem lại đoạn video clip này. Và trong này thì nó sẽ có một số các điểm nhấn là phút ở 13:06 ở đây. Mình nhớ là có cái thời điểm 13:06 này. 13:06 phút. Đợi một chút. Áo bác Mùi đến ạ. Đây. Tức là 13:06 đã đến rồi. Mình xem lại đây. Đi trước xe ga đây. Đi trước xe ga. Đây chính là cái nhân vật này. Đấy. Chở theo mấy đứa chứ không phải một đứa đâu. Đấy, bác Mùi đến ạ. Chở một áo tím quần cam. Chở hai đứa. Mình thấy một bé gái là ngồi trước mà một như là một người nữa ngồi sau. Đi vào là khoảng 13:06. Đúng rồi. Sau đó thì 13:07 tức là 1 phút sau là đi xe ra. Đợi.
Áo tím à? Áo tím. Chưa đầy 30 giây xong. Đây. Cho con vào cổng. Đúng rồi, trở ra cổng thật. Thế cái này là dàn dựng chứ còn gì nữa. Mình nhớ là có bảo đi một lúc. Trước sau đó cho con đứng vào cổng trường và chụp. Đúng luôn, đúng cái ảnh này trên mạng này. Đúng cái ảnh này là lúc bác này là bác họp báo các thứ đây. Thì đúng là gì nữa. Đúng là dàn dựng thật. Chụp ảnh rồi đăng lên mạng. Chúng ta xem một chút bình luận xem nào. Đã đến trường thì bé vào lớp chứ sao mẹ lại trở về? Có gì sai? Trời ơi. Thực sự đây là một cái vụ việc mà có lẽ là thời gian tới báo chí sẽ khai thác rất là nhiều. Sẽ rất nhiều điều phải nói nữa. Rồi một lần nữa cả các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay. Hy vọng rằng sẽ mang đến cho bạn nhiều thông tin bổ ích với góc nhìn trực quan nhất. Một lần nữa cảm ơn bạn rất nhiều. Ok, xin chào và gặp lại trong các video tiếp theo.